quý chị thân mến, hôm nay Trang sẽ review cho quý chị mình một mẫu nhà ha, một trệt một lầu, 2 không gian phòng ngủ và 2 không gian vệ sinh ha. Nhà mình nằm ngay vị trí là gần ngã tư Gia Bảo, di chuyển đường 835A hả, vào nhà mình tầm khoảng là 100 m nha quý chị. Với diện tích ngôi nhà của mình là ngang 4 mét rưỡi và dài tận 12 hả. Với mức giá là 1.680.000, một không gian phòng khách như thế này rất là tuyệt vời đúng không mấy chị? Với mức giá là 1.680.000, sổ hồng riêng ha. Pháp lý công chứng sang tên trong ngày. Đây là quý chị em mình kinh tế không đủ thì ngân hàng có thể hỗ trợ cho chị em mình vay ha. Về không gian phòng khách, ở đây tất cả nội thất được trang trí và thiết kế rất là bắt mắt. Đây là quý chị nào mà quan tâm tới mẫu gia thì cứ bắt máy rồi điện trực tiếp cho Trang ha. Trang sẽ dẫn quý chị mình đi xem nhà thực tế hơn. Và không để cho quý chị mình đợi lâu, Trang mời quý chị mình cùng Trang vào tham quan ngôi nhà nhé.